hay nói một câu là mày nhìn chị Lệ kìa, chị Lệ làm cái này, chị Lệ làm cái kia. Thì sau này mình cũng muốn là mẹ mình sẽ nói một câu là mày nhìn chồng chị Lệ kìa, kiếm một người như thế. Và mình mong là sau này chị Lệ và anh rể mình, anh Tùng, mình có một cuộc sống viên mãn và hạnh phúc sau này. Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. But baby, you don't know. I'll show you all the scars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Mọi người yêu em cũng lâu rồi, cũng vui rất là hợp nhau. Mong là sau này chúng mình sẽ tiếp tục có thể bước tiếp trên con đường sắp tới. Mong em sẽ là những người vợ hoàn tốt, người mẹ tốt, cùng anh sẽ bước trên con đường sắp tới. Một điều nhắn nhủ nữa dành cho em đó là phát đạt anh vừa thôi, không là run xèo lắm, phải quản lắm đấy. Ok, bắt tim. Người em. Baby, you